Tin học sao việc đồng hành cùng công ty trách nhiệm hữu hạn Hyosung Đồng Nai trong chương trình đào tạo Excel cơ bản đến nâng cao. Tại lớp học, học viên được củng cố cách tổ chức dữ liệu, sử dụng công thức, tra cứu thông tin và trình bày báo cáo trực quan. Mỗi nội dung đều được hướng dẫn từng bước và thực hành trực tiếp trên máy tính. Qua từng bài tập, học viên làm quen với việc chuẩn hóa bản tính, hạn chế lỗi nhập liệu và rút ngắn thời gian tổng hợp. Đây là nền tảng để sử dụng Excel chủ động hơn trong công việc hàng ngày. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, not make it last.